Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Vậy là giải đấu Pokemon World Championships 2022 đã chính thức khép lại vào ngày 21 tháng 8. Những nhà vô địch của từng hạng mục của từng bộ môn đều đã được xác định. Những màn nâng cúp cũng đã được diễn ra vô cùng hoành tráng. Và tất nhiên, những trận đấu mãn nhãn và hấp dẫn trong giải đấu sẽ được lưu lại và nhắc đến sau này. Nhưng bên cạnh đó, có một thứ có thể nói là không liên quan đến Pokemon World Championships cho lắm, nhưng vẫn được các fan cực kỳ chờ đợi vào ngày bế mạc. Đó là những thông tin mới về hai bản game Pokemon Scarlet và Violet sẽ được ra mắt vào cuối năm nay. Tuy chỉ là một video ngắn dài 1 phút 48 giây, nhưng cũng đủ để khiến cho người hâm mộ cực kỳ phấn khích. Vậy thì hôm nay, với video này, hãy cùng mình săm soi và phân tích xem trailer mới về hai bản game Gen 9 đã mang lại cho chúng ta những gì nhé. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Đầu tiên thì trailer mới của Scarlet và Violet đã được trang YouTube chính thức của Pokemon đặt tên là Competitive Play, có nghĩa là video này sẽ tập trung vào các thông tin liên quan đến các trận đấu là chính. Một nước đi rất thông minh và hợp lý của Pokemon Company vì video này ra mắt đúng vào lúc Pokemon World Championships đang diễn ra. Điều đáng chú ý đầu tiên trong trailer là hình ảnh của thẻ căn cước công dân mới mà người chơi sẽ dùng để tham gia chiến đấu hoặc có thể trao đổi và thu thập giống như trong Pokemon Sword and Shield. Và vì là thẻ căn cước công dân nên tên sẽ là thứ rất quan trọng. Chúng ta thấy Juliana là tên của nhân vật nữ, còn Florian là tên của nhân vật nam. Sau khi tìm hiểu thì Juliana có nghĩa là sự trẻ trung, thanh tú, nên bọn mình xin gọi cô bé này là Thanh. Còn Florian là sự nở rộ của những loài hoa, gợi ý cho chúng ta đến mùa xuân muôn hoa đua nở. Vì vậy, đây sẽ là cặp đôi thanh xuân. Rất phù hợp với bối cảnh hai nhân vật này đang là những học sinh trẻ tuổi, là thanh xuân, là tương lai của vùng đất Pandia nói riêng và thế giới Pokemon nói chung. Hy vọng là hai bạn này sẽ lớn nhanh, chứ đừng như ai kia hơn 20 năm, vẫn 10-11 tuổi thì tương lai của đất nước chắc còn lâu mới đến. Sau hai nhân vật chính, chúng ta được mang đến một Pokemon mới cũng chính không kém là Cycleezer với song hệ rồng bình thường. Cũng giống thằng lằn như nhau, cũng có Eezer trong tên như nhau, nhưng một đứa là rồng, còn một đứa thì... Charizard mà nhanh chí bỏ chữ D ở cuối tên ra thì có khi giờ đã thành rồng rồi. Cycleezer được cho là đã sống chung với người dân vùng đất Pandia từ thời cổ đại. Pokemon này đóng vai trò như một thú cưỡi và phương tiện đi lại của người dân nơi đây. Dù cho có đang phải mang một human trên lưng, nhưng Cycleezer vẫn có thể đạt được vận tốc hơn 110 km/h. Vì có bản tính hiền lành và thích hơi ấm mà đa số tỏa ra từ vòng 3 của con người khi cưỡi lên, nên Cycleezer có thể nói là đã trở thành thú cưng quốc dân của vùng đất Pandia. Đóng vai trò là phương tiện di chuyển cùng với hình dạng này. Đến đây thì chắc có thể nói Cycleezer có liên quan đến hai Pokemon huyền thoại Koraidon và Miraidon. Có rất nhiều giả thuyết được đặt ra ngay sau trailer xung quanh bộ ba này. Đầu tiên là liệu Cycleezer có phải là dạng tiền tiến hóa của Koraidon và Miraidon? Đây là giả thuyết vừa đúng vừa sai. Mình nói sai ở đây không phải là Cycleezer sẽ không biến đổi thành hai Pokemon huyền thoại kia, mà là vì sự biến đổi này có thể sẽ không còn gọi là tiến hóa nữa. Nhiều nguồn tin rò rỉ tin rằng sẽ có một loại Pokemon mới được gọi là Paradox Pokemon, tạm dịch là loại Pokemon nghịch lý Philogic sẽ xuất hiện trong Gen 9. Cycleezer có thể chính là một trong số các Pokemon thuộc loại này. Giả thuyết đặt ra là người chơi sẽ được nhận Cycleezer từ đầu game. Trong quá trình khám phá vùng đất Pandia, một điều gì đó đã xúc tác khiến Cycleezer quay ngược thời gian hoặc bay đến tương lai, thậm chí bay sang một dòng thời gian khác hay chiều không gian khác để trở thành hình dạng Koraidon và Miraidon. Vì vậy mà trong trailer trước mới có cảnh nhân vật chính ngơ ngác khi nhìn thấy sự xuất hiện của Pokemon huyền thoại trước mắt mình. Nếu giả thuyết này là thật, thì điều phi-logic nhất ở đây là cách mà Cycleezer có thể xuyên thời gian để trở thành Koraidon và Miraidon, cũng như là việc từ một Pokemon bình thường, một con pet mà nhà nhà đều có, thì Cycleezer hoàn toàn có thể trở thành một Pokemon huyền thoại. Một Pokemon thường bỗng trở thành Legendary Pokemon. Điều này chưa từng xuất hiện trước đây, và rất có thể đây sẽ là lần đầu tiên chúng ta được thấy bước nhảy vọt lớn như thế này của một Pokemon.
Tất nhiên là không tính God Chu và God Bidoof rồi nhé. Một giả thuyết nữa cũng khá hay, đó là Cycleezer sẽ có thể thay đổi hình dạng thành một hình dạng khác thay vì Koraidon hay Miraidon. Khi tham chiếu 3 màu sắc của Pokemon này trên bảng màu quang phổ hay màu cầu vồng, Cycleezer với màu xanh lá đứng ở giữa và độc lập hoàn toàn với hai đầu màu đỏ của Koraidon và màu tím của Miraidon. Và với concept về thời gian, Koraidon tượng trưng cho quá khứ, Miraidon tượng trưng cho tương lai, vậy chúng ta sẽ cần một huyền thoại nào đó đại diện cho hiện tại để tạo ra sự cân bằng. Và chính Paradox Pokemon Cycleezer sẽ có một nước đi phi logic để từ Pokemon thường trở thành Pokemon huyền thoại, hoàn thiện bộ ba thần thánh của vùng đất Pandia. Nhìn chung thì đó là hai giả thuyết bản thân mình thấy khá hay và có khả năng xảy ra cao. Nhưng giả thuyết thì cũng chỉ là giả thuyết. Chúng ta sẽ còn phải đợi và hóng nhiều nữa từ Pokemon Company để biết chi tiết hơn. Nếu các bạn có suy đoán hay giả thuyết nào về bộ ba Cycleezer, Koraidon và Miraidon thì đừng ngần ngại chia sẻ ở phần bình luận bên dưới nhé. Tương lai rực sáng đang chờ Cycleezer phía trước. Điều này càng được củng cố thêm khi Pokemon này sở hữu chiêu thức hoàn toàn mới là Shed Tail. Đây có thể cũng chính là chiêu thức độc quyền của Cycleezer luôn, vì khi khai triển, Pokemon sẽ cắt chiếc đuôi của mình để tạo ra một hình nhân. Khả năng đứt đuôi rồi mọc lại vốn là điểm đặc trưng của loài thằn lằn được thể hiện rất rõ qua bài hát. Hai con thằn lằn con đùa nhau cắn nhau đứt con chi. Sau khi tạo ra hình nhân, Cycleezer sẽ mất đi 50% HP tổng để rút về và đưa đồng đội khác ra sân. Đồng đội ra sân sẽ được nấp sau hình nhân mà Cycleezer đã tạo ra trước đó, nên đây là một chiêu thức chiến thuật rút lui thay đổi cực kỳ cao cấp, dù cho lượng máu mà Cycleezer phải hy sinh là khá nhiều. Nếu Shed Tail không phải là hàng độc quyền và được phổ biến trong các Pokemon thằn lằn, thì chiêu thức này hứa hẹn sẽ mang tính meta cao. Một chiêu thức mới nữa xuất hiện trong trailer là Tera Blast. Pokemon có thể học được Tera Blast thông qua TM. Ban đầu, Tera Blast sẽ có hệ thường, nhưng sẽ có thể thay đổi hệ theo hệ Tera khi Pokemon Terrestrialize. Không chỉ vậy, Tera Blast sẽ dựa vào chỉ số cao hơn giữa Attack hay Special Attack của Pokemon sử dụng để trở thành một chiêu thức tấn công vật lý hoặc đặc biệt. Chắc chắn khi một Pokemon được Terrestrialize hợp lý và sử dụng Tera Blast thì đây sẽ là một chiêu thức cực kỳ mạnh, có thể xoay chuyển thế trận của trận đấu 180 độ. Nhưng vì là một chiêu học thông qua TM nên chắc chắn chiêu thức này phải chiếm một slot trong bộ 4 chiêu thức của Pokemon. Điều này thì trước mắt sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến khả năng cover của các thành viên trong team, cũng như là sẽ khiến cho trainer phải đau đầu hơn rất nhiều trong việc lựa chọn Pokemon nào nên mang theo Tera Blast hay không. Tera Blast có vẻ sẽ mang lại sự khó khăn hơn nhiều so với việc các chiêu thức tự động chuyển đổi khi Dynamax, Gigantamax hay thậm chí là Z-Move. Nhưng thôi, cứ phải đợi đến lúc được trải nghiệm Meta Tera thì chúng ta mới có thể nhận xét chính xác hơn được. Trong chiến đấu, ngoài chiêu thức thì item cũng là một thứ không thể thiếu của Pokemon và mình khá bất ngờ khi có đến tận 3 trang bị mới cực kỳ bá đạo đã được giới thiệu trong trailer này. Đầu tiên là Mirror Earth. Item giúp cho Pokemon mang theo copy ngay sự tăng chỉ số theo bậc của đối thủ và tăng luôn cho mình. Như trong video, chúng ta được thấy Sir Titan với Mirror Earth đã copy Azumarill vừa sử dụng Belly Drum để tăng liền 6 bậc vào chỉ số Attack mà không cần phải hy sinh 50% HP. Xerneas cầm Power Up rồi dùng Geomancy mà gặp phải đối thủ có Mirror Up thì cũng có mà khóc thét. Và vì là một loại Up nên Mirror Up chỉ có thể được sử dụng một lần trong trận. Câu hỏi đặt ra là Mirror Up có thể copy chỉ số tăng do Ability hay không? Ví dụ như trong trường hợp gặp phải Zacian với Intrepid Shot thì Mirror Up có được kích hoạt. Item mới thứ hai được giới thiệu là Covert Cloak với tác dụng giúp Pokemon mang theo không bị ảnh hưởng bởi các hiệu ứng phụ từ chiêu thức tấn công của đối phương. Một ví dụ cụ thể được đưa ra trên website của Pokemon là Cycleezer không bị flinch dù vẫn bị Fake Out đánh trúng. Một trang bị khá phù hợp với những Pokemon Support hay những cái tên setup đầu trận. Nhưng vì chỉ bảo vệ Pokemon khỏi các hiệu ứng phụ từ các chiêu thức tấn công nên Covert Cloak sẽ không thể chống lại được Taunt. Nên xét theo meta hiện tại thì đúng là miễn nhiễm với flinch của Fake Out đang là công dụng lớn nhất của Covert Cloak. Item mới cuối cùng là Loaded Dice, giúp cho các đòn đánh nhiều lần của Pokemon mang theo sẽ tăng khả năng đánh được nhiều lần hơn. Với mô tả như vậy, khi so với Ability Skill Link luôn giúp cho các chiêu thức khai triển được tối đa số lần có thể, thì Loaded Dice vẫn còn thua kém một chút. Tuy nhiên, vì là một cục xí ngầu mà mặt lớn nhất của cục xí ngầu lên đến 6 nút, nên có thể khi mang item này, các chiêu thức multi-hit sẽ được tăng số lần đánh lên ngưỡng từ 3 đến 6 lần thay vì chỉ 2 đến 5 lần như trước. Loaded Dice được biết là một cục xí ngầu đã qua chỉnh sửa để luôn đổ ra mặt 5 nút và 6 nút, nên tỷ lệ đánh liên tục nhiều lần cũng khá là cao. Vì vậy,
Với một số Pokemon có thể học được Icicle Spear hay Bullet Seed nhưng không có skill link mà vẫn khai triển được từ 4 lần trở lên cũng đã là một lượng sát thương rất ổn áp rồi, nên Loaded Dice cũng là một trang bị rất có tiềm năng. Điều mới cuối cùng của trailer này là vương miện Terra mới mang hệ ma. Nếu các bạn chưa biết thì chiếc vương miện này có hình dạng của một con ma bí ẩn xuất hiện từ bản game Pokemon đầu tiên. Khi vào tòa nhà ma ở thị trấn Lavender mà chưa có Seal Scope thì đây là hình dạng mà các bạn sẽ thấy khi gặp phải các Pokemon hoang dã trong tòa nhà này. Một gợi nhắc về tuổi thơ được đánh giá cao từ fan hâm mộ dành cho Pokemon Company. Và đó là tất cả những gì mà bọn mình đã soi và tìm hiểu được từ trailer mới nhất của Pokemon Scarlet và Violet. Với một video dài chưa đến 2 phút thì lượng thông tin như thế này có thể nói là khá nhiều và chất lượng rồi. Còn các bạn thì sao? Các bạn có cảm nhận và suy nghĩ như thế nào về trailer mới của các bản game Gen 9 này? Các bạn có soi ra chi tiết nào hay biết thêm thông tin nào khác về Pokemon Scarlet và Violet hay không? Các bạn có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!